Đang phơi ngô. Ờ. Em ơi cho anh hỏi ở đây có chỗ nào họ bán xi không? Chắc là nhà trên đang xây nhà ấy. Nhà đấy chắc có. Bên trên này. Vâng. Ngay trên. Em Lên cảm ơn trên hết. tí. Vâng. Wow, nhà này đẹp thế. Chắc là xây mất nhiều tiền lắm rồi. Chủ nhà ơi! Ơi! Ở nhà không? Chúng ta xây nhà. Đang xây nhà này còn có xi bớt cho em vài bao. Ôi đang xây chưa có đủ không? Đây, chắc còn phải lấy nữa, bớt cho em 1-2 bao. Xem. Được. Đây. Được. Biết có nhiều không? Đây bao. Mấy bao. Này. Thế bớt cho em 3 bao nhé. Đây, đây. Vâng. Được. Bao bao. Nhưng bây giờ em lại không có gì chở nhỉ? Đây này. Anh chở của em được không? Đây, ít quá 3 bao không bó chở. Thế chừng nào nhà anh có cát nhỉ? Có cát có ít. Đây. Lấy cho em một xe cát đi. Lần nào mai anh cũng nhập vào nữa thì bây giờ bớt cho em một xe nữa anh chở của em luôn. Vâng. Thế bây giờ tí chở vào luôn à? Tí chở vào luôn. Nhà này cũng xây to phết nhỉ? Sang bên đây uống nước. Rồi. Đây cao hơn. Mấy hôm nay thợ nghỉ à? Tầm nghỉ rồi. Cà phê, nước. Nhà này bây giờ có cần làm nội thất luôn không? Chắc chưa làm được. Chưa. Đấy. Mà làm luôn thì em cũng làm được ấy. Nhưng mà cũng có đuổi. Khác cũng làm được, làm rồi. Nhật làm à? Xem đổi kia làm không làm thì anh cũng làm được. Vâng. Xem có thể tham khảo được. Vâng. Để xem. Nước. Nước. Lát nữa anh chở vào hộ em với nhé. Vâng. Chở cho em một xe cát với lại 3 bao xi. Vâng, vâng. Bây giờ em về trước, em đi bộ về tích trong lều. Vâng. Em chiều vào nhé. Rồi. Okay.
Nước. À. Nước. Vé biết bao nhiêu nhỉ? 500. 500. Vâng. Được. Được rồi, xin nhá. Rồi. Mình cảm ơn nhá. Vâng. Nhà bây giờ lại xây à? Rồi chưa làm cái thêm nữa kia cũng được lâu. Hôm nào anh rảnh là chở với em 1-2 chuyến cát nhé. Vâng. Thế hôm nào chờ bảo anh nhé. Vâng. Thế về rồi. Cảm ơn nhé. Nhá. Thế về nhá.